Bonjour, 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 bonjour. Bienvenue à notre chaîne de podcast de Viti Rouge. Xin chào các bạn. Xin chào các bạn đến với kênh podcast của Viti Rouge. Ça va, vous allez bien? Các bạn có khỏe không? Si vous voulez répondre en français, nếu các bạn muốn trả lời câu hỏi đó bằng tiếng Pháp, on va dire ça va. Oui, ça va, merci. Ça va, merci. Ça va, merci là tôi ổn, tôi khỏe, cảm ơn. Và nếu các bạn muốn hỏi tiếp là mọi người xem là còn bạn thì sao, et vous, hoặc là et toi, tùy vào trường hợp là đó là một người mà bạn quen biết hoặc là một cái người mà mình mới gặp một vài lần. Vous pouvez revoir encore une fois dans la première épisode pour bien savoir quand vous allez choisir vous et quand vous allez choisir tu. Các bạn có thể xem lại trong tập 1, chúng ta có nói đến việc là khi nào dùng vous và khi nào dùng tu. Alors, juste une petite salutation. Chúng ta vừa học thêm được một chút về việc chào hỏi bằng tiếng Pháp. Alors ensuite, aujourd'hui, on va passer à la troisième épisode. Hôm nay chúng ta sẽ bước tiếp sang tập thứ 3. Et ensuite, on va faire toujours la prononciation. Và tất nhiên là chúng ta sẽ tiếp tục nói về việc là học phát âm bằng tiếng Pháp. Je sais qu'il y a beaucoup de personnes qui rencontrent beaucoup de difficultés avec le R. Mình biết là có rất nhiều bạn gặp vấn đề đối với chữ R, mais il faut s'entraîner beaucoup de fois. Nhưng mà các bạn phải tập rất nhiều lần. Il y a d'autres remarques avec le R, mais on ne fait pas encore. Đối với một số các cái lưu ý liên quan đến chữ R thì chúng ta cũng sẽ chưa bàn đến ngay. J'avoue que c'est un peu difficile. Thì tất nhiên là rõ ràng chữ R thì đối với người chưa quen thì nó sẽ hơi khó một chút. Vous pouvez retourner dans la première et la deuxième épisode pour savoir comment faire le R. Các bạn có thể quay lại tập 1 và tập 2 để chúng ta biết sơ sơ một chút về cách là làm thế nào để mà chúng ta có thể tạo ra được một âm R mà nghe có vẻ trơn tru một chút. Je vous signale que le R c'est pas G, c'est pas D, c'est pas R. Cách đọc đối với chữ R thì chúng ta cần phải lưu ý. Chúng ta không đọc nhầm lẫn thành các cái âm như âm Z, âm G, comme ça. Bon, et mais il y a d'autres cas qui vous perturbent dans la prononciation française, sauf le R. Ngoài chữ R ra thì sẽ có những cái trường hợp khác mà khiến chúng ta cũng sẽ bị lúng túng khi mà nói tiếng Pháp. Alors ça, c'est le cas d'aujourd'hui qu'on va traiter. Đó là trường hợp mà hôm nay chúng ta sẽ cùng giải quyết. C'est le T. Đó là âm tờ. Bon, le T, c'est très facile à proprement parler. Nếu như mà âm tờ mà chúng ta vừa nghe xong thì chúng ta có cảm giác là nó rất là dễ. Mais, il faut signaler qu'il y a beaucoup de fois que le T nous expose des exceptions. Nhưng mà có rất nhiều trường hợp rất không may cho chúng ta là âm tờ nó lại là một cái âm mà có rất nhiều trường hợp ngoại lệ. Alors, pour bien préciser, on va voir dans cet épisode. Và để tìm hiểu thật là rõ nó thì hôm nay chúng ta sẽ có một bài đi sâu chi tiết vào âm tờ. Alors, je vous signale qu'il faut lire, bien lire des mots sans savoir le son précis. Khi mà chúng ta học phát âm thì chúng ta chú ý đến một việc là chúng ta tập đọc nó trước. Cũng không cần thiết phải biết về nghĩa. Pourquoi ça? Parce que après, c'est à vous de pratiquer vous seul avec beaucoup d'autres mots dans les livres, dans les documents. Bởi vì sau đó thì các bạn sẽ thực hành. Cái việc thực hành thì chúng ta sẽ đọc trên bất kỳ một cái tài liệu hoặc một cuốn giáo trình hoặc một cái bài đọc nào. Il faut que vous arriviez à retenir des sons dans le mot. Và chúng ta cần phải làm sao để trong quá trình mà chúng ta nhìn vào một cái mặt chữ, chúng ta có thể tách được các cái âm tiết ra và đọc. Ça c'est notre but. Và đó là cái mục đích chung của chúng ta. Donc, ne pensez pas trop à le son du mot ou de développer le vocabulaire en même temps de faire la prononciation. Vậy thì các bạn lưu ý là không cần thiết phải tập trung vào việc là học từ vựng ngay từ đầu khi mà chúng ta đang học phát âm. Bon, ok. Alors, tout d'abord, on va observer ce tableau. Đầu tiên chúng ta sẽ quan sát cái bảng này. Il y a parfois le T se trouve à la fin du mot. Parfois, il se trouve au début du mot. Parfois, devant le T, c'est les voyelles. Et parfois, derrière le T, c'est une voyelle. Chúng ta thấy là âm tờ nó có thể xuất hiện ở khắp nơi, có thể đầu hoặc cuối một từ. Có khi thì nó đứng trước một nguyên âm, có khi nó lại đứng sau một nguyên âm. Ce tableau vous aide à préciser quelques cas un peu en détail. Trong cái bảng này chúng ta sẽ có các cái trường hợp của chữ tờ mà một cách cụ thể hơn một chút. Và faire tour à tour. Chúng ta sẽ đi lần lượt.
từng trường hợp một. A ou E et deux T. Âm A, âm E hoặc là đi kèm với lại hai chữ T. Thì các bạn lưu ý trong trường hợp này, dans ce cas on va faire comme le vietnamien, c'est-à-dire a te at. Trong trường hợp này chúng ta sẽ làm như tiếng Việt. Vậy là chúng ta sẽ đọc là a te at, ou et. Je vais vous faire un exemple. At, ton, ta, set. Như vậy chúng ta có at ton, ta và set. At ton, ta et set. At ton, ta. Như vậy các bạn để ý là hai trường hợp sau thì chúng ta vẫn nghe là tờ, ton, ta bình thường. Và set. À ton, ta, set. Ensuite, ta. Như vậy âm tờ này đi với các cái nguyên âm I, A, O, U, E bình thường. Te, ti, tơ, tô, tu, ta. Tiếp theo âm tờ nhưng mà TH chúng ta vẫn đọc là tờ. Tờ. Có dấu sắc, chữ E có dấu sắc thì chúng ta lưu ý là đọc là E. Các bạn lưu ý là dấu trong tiếng Pháp thì nó không tạo ra những cái âm sắc khác nhau. Nó sẽ tạo ra âm như là âm E, âm E. Và on va faire plus en détail avec les voyelles après. Chúng ta sẽ học kỹ hơn khi mà nói về các cái nguyên âm sau này. Timothée, không phải Timothée, hoặc là Timothée, không, Timothée. Và sau đó chúng ta có T. Cái món mà chúng ta hay uống đó là trà. Ti, appétit. Nhưng mà các bạn lưu ý ở đây nó giống như cái chữ đầu tiên mà chúng ta đọc lúc nãy là attentat. Và bây giờ chúng ta có climat. Thì các bạn lưu ý là A và T, nhưng mà AT này, chữ T là chữ cuối cùng của một từ. Như vậy chúng ta sẽ không đọc nó lên. Chúng ta không đọc là climat, mà chúng ta đọc là climat. Như vậy chữ T ở cuối cùng nó là một phụ âm đứng cuối và nó gần như là không được xướng lên trong trường hợp này. Climat. Tương tự chúng ta cũng vừa thấy cái lúc nãy chúng ta vừa đọc xong là appétit, chúng ta không đọc appétit, chúng ta đọc appétit. Như vậy chữ T đó xuất hiện ở cuối cùng nhưng mà cũng không được đọc lên. Appétit. Và phía trên cùng, phía đầu tiên lúc nãy chúng ta vừa học là attentat, không phải attentat, attentat. Như vậy AT ở cuối cùng hay IT ở cuối cùng chúng ta không đọc nó lên. Tiếp theo chúng ta lại thấy ET ở cuối cùng chúng ta cũng không đọc nó lên. Arrêt, forêt. Như vậy chúng ta không đọc âm T lên, không đọc là arrêt hoặc là forêt. Tiếp theo chúng ta có TH, nhưng mà TH này ta nhớ là TH này hay là chữ TT, hai chữ T lúc đầu chúng ta thấy, thì trường hợp này cái hơi của âm tờ nó sẽ mạnh hơn. Và như vậy nó sẽ không có im như trường hợp của climat hay là attentat phía trên, mà lần này chúng ta đọc là mat. Rồi mat và match. Thì match nó là một từ có gốc từ tiếng Anh nên chúng ta sẽ thấy nó có âm CH đằng sau. Nhưng mà thường thì tiếng Pháp thì sẽ không có những cái trường hợp khác mà có chữ CH như thế. Thường thì nó là ATH, mat. Và cuối cùng là chúng ta có tương tự như vậy, chúng ta cũng sẽ đọc cái âm tờ lên, giống như là ATH thì cũng giống như ATT, tức là A đi với TH thì cũng giống như A đi với hai chữ T. Và chúng ta sẽ đọc là atletiste. Tis, is, có âm S. Atletiste. On va faire depuis le début. Bây giờ chúng ta sẽ đọc lại ngay từ đầu. Attentat, set. Tata, Timothée, T. Appétit, climat, arrêt, forêt, mat, marche, athlétiste. On recommence encore une fois. Bây giờ mình sẽ đọc lại một lần nữa. Attentat, set. Tata, Timothée, T. Appétit, climat, arrêt, forêt, mat, marche, athlétiste. Je vous signale une autre chose, c'est de ne pas faire
d'accélérer ou ralentir le son parce que parfois ça cause des troubles de prononciation. Mình lưu ý với các bạn một điều là các bạn không nên chỉnh nhanh hơn hoặc là chậm hơn với các cái trường hợp khi chúng ta học phát âm tiếng Pháp, bởi vì nó sẽ dễ khiến cho các bạn tạo được một số các cái lầm tưởng khi đọc. Il y a beaucoup de choses qui ne prononcent pas clairement, mais ça fonctionne avec la respiration. Có những cái trường hợp như âm R, âm S và âm T chẳng hạn, thì chúng ta thấy là đôi khi nó không được đọc ra một cách rõ ràng, mà nó chỉ là việc hơi và thở ra. Có những cái âm suýt soát rất là nhẹ. Và như vậy, alors si vous faites plus rapide, si vous ralentir le son, parfois ça cause des troubles. Như vậy nếu như mà các bạn chỉnh nhanh mà chỉnh chậm lên thì có thể chúng ta sẽ gặp vấn đề về việc là có thể nó bị mất cái tiếng đó, hoặc là chúng ta không nghe được cái tiếng đó. Je vous conseille beaucoup de fois de faire lentement, mais on répète beaucoup de fois. Et quand on arrive à avoir une habitude naturelle, dans ce cas-là, on va pousser la vitesse. Như vậy mình luôn khuyên các bạn là trong lúc đọc thì mình sẽ đọc chậm nhất để rõ ràng tất cả các cái âm tiết nhất có thể, cho đến khi nào chúng ta cảm thấy là nó quen rồi, nó rất là tự nhiên rồi. Ban đầu chúng ta cảm thấy là cái chữ đó dễ đọc rồi, thì lúc đó chúng ta sẽ tăng tốc lên. Cuối cùng chúng ta sẽ có một cái tốc độ đọc phát âm từ nó một cách trơn tru và nhanh, không có bị là chậm quá. On ne fait pas quelque chose de trop lente, parce que ça, ce n'est pas l'habitude des Français. Chúng ta sẽ không cố làm cho mọi thứ chậm lại, chứ nếu không thì như vậy chúng ta sẽ thấy là có một cái khoảng chênh giữa cái việc là chúng ta nói và cái mà chúng ta nghe được từ người Pháp nói. On va faire encore une fois. Attentat, 7, tata, Timothée, T, appétit, climat, arrêt, forêt, maths, marche, athlétiste. Attentat, 7, tata, Timothée, T, appétit, climat, arrêt, forêt, maths, marche, athlétiste. Ensuite, il y a d'autres choses qui n'est pas... On va préciser un petit peu plus quand le T se trouve à la fin du mot. Bây giờ chúng ta sẽ tìm hiểu lại thật kỹ hơn. Đối với chữ T khi mà nó nằm cuối của một cái từ thì nó sẽ được hiểu như thế nào. Donc je vous précise dans ce tableau A, O, I et T, ensuite U, T, ensuite I, T, E, A, T, E. Ví dụ cho các bạn ở trong cái bảng này là trường hợp của chữ A, O, I đi với T, trường hợp chữ U, chữ I, chữ A, nhưng mà chữ U thì đi với T, còn chữ I thì đi với T, E và chữ A đi với T, E. Qu'est-ce qu'on va faire comme distinction ici? Chúng ta đang phân biệt cái gì ở đây? Có một trường hợp ở phía trên là A, O, I và T thì chúng ta sẽ không đọc chữ tờ đó. Ça ressemble beaucoup à des exemples qu'on vient de faire. Nó giống như các cái trường hợp mà của các cái chữ trong cái bảng lúc nãy chúng ta vừa đọc xong. Ví dụ như climat, attentat, petit. Thì bây giờ chúng ta sẽ nhìn vào các cái ví dụ ở phía trên này. Chúng ta sẽ có immédiat, bientôt, mot, petit, débit, crédit, dit. Như vậy âm A, âm O, âm I chúng ta đọc như bình thường. De I D A, de auto, M O mo, de I T, B I B, de I D, de I D. Immédiat, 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 immédiat. Bientôt, mot, petit, débit, crédit, dit. Mais en bas, vous allez voir une autre chose. Nhưng ở phía dưới thì chúng ta sẽ lại có một trường hợp khác là ut, it, at. Như vậy chúng ta sẽ đọc âm T lên. U nhưng mà không phải U, không phải ut, mà ut, chut, zut, brut, petite, cite, cravate. Alors ici, il y a une petite remarque. Ở đây chúng ta có một số lưu ý nhỏ, tức là có một vài trường hợp thì khi mà chúng ta có âm T ở cuối thì chúng ta sẽ không đọc chữ T lên. Nhưng mà nếu như sau chữ T đã có chữ E thì chúng ta sẽ đọc cái chữ T lên, và tức là chúng ta nghe là t. Petite, cite, cravate, chute, zut, brut. Như vậy chúng ta nghe âm tờ, nhưng chúng ta không nghe cái âm E đằng sau.
Chúng ta thấy là có ite nhưng mà chúng ta không đọc petite, site, cravate. Chúng ta không đọc như thế. Chúng ta đọc là petite, âm tờ, site, cravate. Mais en français, il y a beaucoup d'exceptions. Je vous prévois que il y a beaucoup de cas d'exception dans la prononciation, dans la conjugaison, dans la grammaire. Nhưng mà chúng ta cần phải lưu ý một điều là tiếng Pháp có một cái khó nhất là có rất nhiều trường hợp ngoại lệ xuất phát từ trong việc phát âm, từ trong việc triệu từ hay trong việc học ngữ Pháp. Donc il faut faire toujours d'attention. C'est-à-dire comme une femme qui regarde toujours les choses et pour assurer la sécurité. Chúng ta khi học tiếng Pháp thì chúng ta thấy là chúng ta giống như một bà mụ mà luôn luôn nhìn quan sát mọi thứ và phải luôn luôn để ý mọi thứ để bảo đảm an toàn cho mình. Sinon on va tomber dans les pièges. Nếu không thì chúng ta sẽ rơi vào những cái bẫy về phát âm, về triệu từ và về ngữ pháp. Alors ici, qu'est-ce qu'il y a? On vient de faire le T qui ne se prononce pas, mais en fait, il y a d'autres mots qui se trouvent son origine en latin et maintenant on va faire des exceptions. Chúng ta có một số từ nó đến từ gốc Latin và thế là bây giờ chúng ta sẽ phải có một số trường hợp ngoại lệ. Par exemple, AT et IT, mais on ne prononce pas A et I, mais on va prononcer AT et IT. Và ví dụ như ở đây chúng ta sẽ có các trường hợp là cũng là AT và IT ở phía cuối, nhưng chúng ta không đọc như là cái nguyên tắc lúc nãy, mà vì nó là một số chữ xuất phát từ tiếng Latin, thế nên chúng ta sẽ đọc theo cái cách đọc bằng tiếng Latin. Như vậy chúng ta sẽ đọc là at và it. Ici on a, và ở đây chúng ta sẽ có fiat, magnificat, granit, déficit, transit. Je répète, mình lặp lại. Fiat, magnificat, granit, déficit, transit. Qu'est-ce qui fait la distinction ici? Ở đây chúng ta có gì khác so với bài lúc nãy? Chúng ta không đọc là fiat, magnificat, granit, déficit, transit, mais on doit prononcer le it et at, it. Nhưng chúng ta phải đọc âm at và âm it lên. Fiat, magnificat, granit, déficit, transit. Ensuite, il y a d'autres cas où le T se trouve à la fin du mot, mais il faut prononcer en même temps. Một số trường hợp khác thì chữ T, lúc nãy chúng ta bảo là chữ T đến cuối không đọc, nhưng bây giờ chúng ta lại phải đọc chữ T lên. Đó là các trường hợp như là ST, PT, CT. Alors, il faut faire attention parce que il y a des cas qu'on ne prononce pas le T et il y a des cas qu'on va prononcer. Nhưng mà các bạn cũng phải lưu ý một điều nữa là ở đây một số các cái ví dụ gần như là những cái chữ chúng ta hay gặp. Vì có những cái chữ mà chúng ta cũng hay gặp viết như thế này nhưng chúng ta lại không đọc. Và ở đây chúng ta đọc cái âm T lên. Alors ici, Est, Este, Est, Ouest, Brest, Budapest. Est, Ouest, Brest, Budapest. Est, Ouest, Brest, Budapest. On peut bien retenir que ce sont quelques mots un peu spéciaux ou ce sont des noms de certains lieux en Europe. Ở đây chúng ta thấy là các cái chữ mà đọc như là Est, Ouest, Brest và Budapest thì nó có thể là một số các danh từ hơi đặc biệt một chút. Ví dụ Est và Ouest là chỉ phương hướng Đông Tây và Brest và Budapest là hai cái tên địa danh. Như vậy trong một số các cái danh từ bình thường hoặc động từ bình thường thì chúng ta không gặp trường hợp này. Ensuite, P et T à la fin du mot. Sept, concept. Như vậy đối với số 7 trong tiếng Pháp và chữ concept thì chúng ta sẽ nghe âm tờ ở phía cuối. Ensuite c'est le CT, suspect, aspect, correct, compact, contact. Suspect, aspect, correct, compact, contact. Ok. Vậy bây giờ mình sẽ đọc lại cho các bạn trong bảng này từ trên xuống dưới, từ at cho tới contact. Fiat, magnificat, granit, déficit, transit, Est, Ouest, Brest, Budapest, sept, concept, suspect, aspect, correct, compact, contact. Các bạn lưu ý là trong bảng này thì âm E thì chúng ta sẽ đọc là âm E như bình thường. Như tiếng Việt chúng ta không đọc là không đọc sept hoặc là suspect, chúng ta đọc E.
Alors, on vient de finir deux tableaux un peu compliqués et maintenant on va mélanger tout et on va essayer de faire la prononciation. Chúng ta vừa học xong các cái trường hợp tương đối phức tạp và bây giờ chúng ta sẽ làm một việc thực hành, đó là trộn hết tất cả các trường hợp vào nhau và đọc thử xem là chúng ta có phân biệt được là khi nào đọc và khi nào không đọc hay không. Alors ici, vous avez un tableau avec beaucoup de mots. Các bạn sẽ thấy ở đây có một cái bảng và với rất nhiều chữ. Et on va essayer. Je vais vous donner quelques secondes et vous pouvez faire par vous-même. Et ensuite, je vais donner la correction. Mình sẽ cho các bạn một vài giây để các bạn có thể tự nhẩm qua trước là xem thử cái trường hợp đó thì chúng ta sẽ đọc như thế nào. Sau đó thì chúng ta sẽ được nghe bài sửa. Allez-y. Xin mời các bạn bắt đầu. Ça y est, c'est bon? Được chưa các bạn? Alors maintenant, on va écouter qu'est-ce qui se passe ici. Je vais faire de haut en bas et de gauche à droite. Mình sẽ đọc cho các bạn nghe từng từ một, từ trên xuống dưới và từ trái qua phải. Petit, petit, tôt, attentat, 8, bientôt, 7. Petit, tôt, attentat, 8, bientôt, 7. Il y a juste deux mots ici, c'est 8 et 7, qui va prononcer le T à la fin du mot, et les autres, on ne prononce pas le T. Trong cột đầu tiên thì chúng ta thấy chỉ có hai trường hợp là 8 và 7. Chữ H chúng ta lưu ý là không đọc chữ H lên, nên chúng ta chỉ nghe được là 8. 8 và 7 chúng ta sẽ đọc chữ T lên, còn lại chúng ta không đọc chữ T. On va faire encore une fois, chúng ta đọc lại một lần nữa. Petit, tôt, attentat, 8, bientôt, 7. Ensuite, pour la deuxième colonne, tiếp theo là đến cột thứ hai. Granit, débit, crédit, déficit, concept, dite. Granit, débit, crédit, déficit, concept, dite. Alors ici, on a les deux mots débit et crédit qu'on ne prononce pas le T et les autres, on va prononcer le T. Ở đây chúng ta có hai trường hợp là débit và crédit, chúng ta không đọc âm T lên, nhưng các cái trường hợp khác chúng ta phải đọc T lên. Granit, déficit, concept và dite, nhưng débit và crédit. Ensuite, c'est la troisième colonne. Fiat, granit, ouest, brut, jet, z. Fiat, granit, ouest, brut, jet, z. Alors ici, on prononce tous les T. Ở đây chúng ta sẽ đọc hết tất cả âm T lên. Et la dernière colonne, và cột cuối cùng. Petite mot but, en fait, le fait cachalot. Petite mot but, en fait, le fait cachalot. Petite mot but, en fait, le fait cachalot. Như vậy ở đây chúng ta thấy là petite và but chúng ta sẽ đọc T lên. Còn riêng có hai chữ phê giống nhau, nhưng chữ en fait thì thường chúng ta sẽ đọc âm T lên. Còn tất cả những trường hợp khác có chữ phê, chúng ta đọc là phê, không đọc là fait. AI chúng ta đọc là E. En fait và fait, le fait. En fait, le fait. Từ cuối cùng là cachalot, chúng ta không đọc T lên. Như vậy chúng ta có petite, but, en fait. Petite, but, en fait. Chúng ta sẽ đọc T. Còn mot, le fait và cachalot, chúng ta không đọc T. Donc maintenant, on va refaire tout le tableau pour bien assurer qu'on a bien retenu des mots. Như vậy bây giờ chúng ta sẽ đọc lại hết cả bảng này để chắc chắn rằng chúng ta đã thuộc hết bảng. Petit, tôt, attentat, 8, bientôt, 7, granit, débit, crédit, déficit, concept, dite, fiat, granit, ouest, brut, jet, zeste. Petite, mot, but, en fait, le fait cachalot. Ensuite, on va trouver le T dans le mot, mais on n'entend pas le son T. Dans ce tableau, on aura T-I-O-N, T-I-O-L, T-I-A-N, T-I-E, T-I-E-N, T-I-E accent aigu ou accent grave. Trong bảng này chúng ta sẽ có lần lượt là T-I-O-N, T-I-O-L, T-I-A-L, T-I-E,
các bạn lưu ý là TI và chữ E ở cuối cùng, đứng ở cuối một từ. TIEN và TI đi kèm với nó là những cái âm như E hoặc E, tức là có dấu. Ici on ne prononce pas T, mais on va prononce soit S, soit Ch. Trong này chúng ta sẽ không đọc là T và chúng ta sẽ đọc hoặc là S hoặc là Ch. Alors je vais vous faire de haut en bas. Bây giờ mình sẽ đọc lần lượt cho các bạn các trường hợp từ trên xuống dưới. Attention, notion, création, nation. Attention, notion, création, nation. Bestiole, initiale, itinéraire. Démocratie, démocratie. Alors, pour les 3 premiers cas, on va prononcer S. Đối với 3 trường hợp đầu tiên thì chúng ta sẽ đọc là S. Vậy mình đọc lại cho các bạn một lần nữa từ đầu attention cho đến démocratie. Attention, notion, création, nation, bestiole, initiale, itinéraire, démocratie. Pour les 2 derniers cas, on va prononcer T. Đối với 2 trường hợp cuối thì chúng ta sẽ đọc là T. Étienne, Sébastien, tiens, tiens, lao tiens, lao tiens. Thiers, amitié, huitième. Vậy 2 trường hợp sau chúng ta sẽ đọc là Ch. Mình sẽ đọc lại cho các bạn một lần nữa. Étienne, Sébastien, tiens, lao tiens, Thiers, amitié, huitième. Alors on va refaire tout le tableau. Và bây giờ chúng ta sẽ đọc lại hết cả bảng này. Attention, notion, création, nation, bestiole, initiale, itinéraire, démocratie, Étienne, Sébastien, tiens, tiens, lao tiens, Thiers, amitié, huitième. Encore une fois, thêm một lần nữa. Attention, notion, création, nation, bestiole, initiale, itinéraire, démocratie, Étienne, Sébastien, tiens, tiens, lao tiens, Thiers, amitié, huitième. On vient de finir la leçon avec beaucoup d'exceptions du T. Chúng ta vừa kết thúc bài học với rất nhiều trường hợp ngoại lệ của chữ T. Bien retenez qu'il y a beaucoup de fois qu'on va prononcer T et T, S. Như vậy chúng ta sẽ để ý là có những trường hợp chúng ta sẽ đọc là T, T và phổ biến nhất là âm T. Et il y a des fois qu'on ne prononce pas le T và có những trường hợp chúng ta không đọc âm T. N'oubliez pas de nous suivre sur internet avec le site web www.vitirouge.com et sur les réseaux sociaux. Các bạn đừng quên theo dõi Vitirouge ở trên trang web www.vitirouge.com hoặc là trên các trang mạng xã hội. Ou bien de chercher des indications en vietnamien dans notre recueil học đi thôi pour bien apprendre le français. Hoặc là các bạn có thể theo dõi các cái chỉ dẫn trong giáo trình học đi thôi để có thể học tiếng Pháp một cách tốt hơn. Allez, au revoir, à la prochaine épisode sur notre chaîne podcast Vitirouge. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các tập tiếp theo trên kênh podcast của Vitirouge. Bonne journée, au revoir. Chúc các bạn một ngày tốt lành. Xin chào tạm biệt, au revoir.